Hello, xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của Văn Hóng Vlog và mình là Văn Hóng Lazada. Hôm nay chúng ta sẽ review một cái sản phẩm ở trên Shopee, một cái shop nước ngoài. Và lần này mình nhận thì mình thấy nó lại có phốt anh em ạ. Đây, thế nó túi nó bị rách. Đây, nó bị hở rất là nhiều luôn đấy. Đây. Cái này thì không biết là như thế nào luôn. Nhưng mà mình nhận từ ship thì mình cũng kiểu ship quen thì mình cứ nhận rồi có gì mà quay lại cái video clip này. Và có gì có phốt phủng thì chúng ta lại tiếp tục kiện cáo Shopee. Cái đơn này mình mua ở nước ngoài, bình thường các cái shop ở nước ngoài thì đóng rất là kỹ, nhưng mà mình thấy cái này nó hơi lạ lạ một chút, nó bị rạch. Nó bị rạch như này này. Cái dấu hiệu là dấu hiệu bị rạch. Và người ta dán cả băng dính vàng đè lên cái mã đơn này. Đó. Hôm nay chúng ta cùng kiểm tra xem liệu có phốt không nhá. Ok. Cái đơn hàng này thì mình mua từ đây, mùng 10 tháng 1, ngày hôm nay là khoảng ngày 15, như vậy khoảng 5 hôm. Như vậy cũng khá là nhanh ấy em ạ. Tại vì thường là mình mua ở shop nước ngoài thì cái thời gian về nó mất khoảng 1 tuần cơ. Có nhiều shop còn phải order trước 10 ngày, sau 10 ngày, 5 ngày sau mới chuyển đi, khoảng mất nửa tháng. Mà cái shop này thì mình thấy nhận cũng khá nhanh, 5 ngày thì cũng là kinh rồi. Và cũng có thể một lý do mình nghĩ rằng cái đơn hàng các bạn bị rách như này có thể là cái hàng này chúng ta mua từ nước ngoài đúng không? Thì rất có thể là đi qua sân bay, người ta cũng có thể random kiểm tra hải quan, họ kiểm tra ngẫu nhiên, họ sẽ rạch hàng ra kiểm tra xem nó có phải hàng cấm, hàng đại khái là cái dịp Tết này thì các bên quản lý thị trường hay là hải quan họ kiểm tra rất là chặt với cái hàng hóa nhập lậu, chặn hàng nhập lậu, hàng trốn thuế các thứ. Là có khả năng là cái đơn hàng mình bị rạch ra để kiểm tra ở sân bay nên bị rách như này. Rồi, cái sản phẩm bên trong này thì chủ yếu là một số các cái đồ về chế cháo và một số các cái tiện ích. Ở đây mình có mua một số các cái đồ cho ô tô anh em ạ. Nhà thì chẳng có ô tô đâu nhưng mà cứ mua đồ ô tô chơi, như mấy con đèn về gọi là nghịch chơi. Đây này, có đèn halogen các kiểu luôn. Băng keo tự dính có nhiều lắm. Cái này họ in thiếu. Rồi, thông tin về shop thì tất nhiên là từ nước ngoài sẽ là China, Quảng Đông, Chen gì ấy. Và đơn này thì có giá là 56.000, siêu rẻ luôn anh em. Rồi bây giờ mình sẽ rạch ra. Cái này, cái vết này là cái vết bị rạch không ạ? Đây nha. Cái vết này đúng vết bị bóc hàng rồi anh em ạ. Đây này, băng dính này, băng dính bóc hàng này. Đây, rõ ràng người ta rạch của mình ra rồi đây này. Cái vết này thì đúng là vết rạch, tại vì thường mình mua rất nhiều của Shopee hay là của các shop nước ngoài thì nó là một cái túi ấy, đây là dán băng dính như này, đúng là kiểu hàng bị bóc ra dán đè vào, không biết là từ như nào, có thể là từ hải quan, từ shop, từ China, Quảng Đông này, hay là từ bên giao hàng này, giao hàng tiết kiệm này. Còn mình cứ kiểm xem có đủ thùng hàng không nhá. Rồi, ok. Đây, băng dính dán này cũng bị rạch ra anh em này. Bị rạch ra hết này. Trời ơi, bóc hết hàng người ta ra rồi, không biết thế nào. Đây, cái băng dính này nó phải dán đây cũng bị rạch ra này. Mình rất tinh luôn, tại vì mình mua rất nhiều lần rồi. Cũng hơi hốt đấy anh ạ. Rồi. Rồi, một lô một lốc đây, rất nhiều thứ anh em. Mình đếm xem là có đủ không nhá, chứ trước mình kiểm rồi chúng ta sẽ review. Cái này sao lại rơi ra đâu ra đây? Cái này ở đâu ra này? À, chắc là của cái đèn này anh em ạ, nó rơi ra này. 1 này. Xem có hàng trong đã. 2. Mình đếm thôi, sau tí nữa mình mới kiểm đúng mã hàng không. 3 4 5 6 7. Như vậy là có 7 sản phẩm nhá. Bây giờ mình kiểm lại ở trên app của Shopee xem có đủ không. Chúng ta cùng kiểm nhá. Ở đây thì mình có luôn mã đơn đây, 201 gì đây. Đấy nhá, mã đơn. Ở đây xem 7226269 đây nhá bạn. Đó, đúng đơn hàng này nhá. Bây giờ chúng ta kiểm tra xem nó thiếu những cái gì nhá. Mình nghĩ chắc là thiếu đấy. Đầu tiên đây là cái đơn hàng có nhiều mã đây. Đơn hàng 56k này. Giá của nó là 110 mấy nghìn cơ. Mình có áp mã giảm giá và trừ xu các kiểu nó mới rẻ như này. Rồi,
Chúng ta sẽ đến với sản phẩm đầu tiên là băng keo phát sáng. Băng keo đây có, chắc là cái này. Đấy, chắc là cái này anh em ạ. Cái này 12.000. Mình mua một cái này, số lượng 1 này, băng keo 12.000. Cái này thì có thể để làm cái mà mình dán lên đèn. Cái này nó như kiểu nó sẽ phản quang lại ánh sáng rất đẹp các bạn. Cái này cho bạn làm công tắc các thứ, mình có thể dán lên công tắc để đi đêm mình có thể bật được. Rồi, 12.600 một cái này. Đèn halogen tự động H8. Đèn halogen chắc là cái này. Đèn ui dồi, đây cái túi của nó anh em này. Ui giời, H8 đây, 12V 35W đây. Ui chào ơi, hộp một nơi và bóng một nẻo anh em ạ. Mình nghĩ cái này của mình bị bóc ra ấy, chứ bình thường cái này ta bóc ra sao đúng là bị bóc ra đây này. H8 12V 35W. Xem có vỡ không nhá. Cái này chắc mình cũng không thử được đâu. Rồi mình cắm điện thử cái bóng đèn xem nhé. 12V mình sử dụng cái nguồn của model TP-Link 12V 1A. Đây là không sáng rồi, không lên luôn. Mình sẽ sử dụng cái nguồn máy tính này nhá. Cái này của nó dòng cũng ra phải đến là 4A ấy. Cái này 12V 4A nó rất là khỏe. Chưa luôn cái nguồn máy tính này. Rồi thử cái này xem nào. Khỏe à? Đấy, như vậy là phải dùng cái 12V 4A thì nó mới sáng được anh ạ. Chứ nếu mình dùng cái 12V mà cái nguồn của cái kia thì nó không ăn thua. Con này chính là bóng đèn ô tô đấy anh ạ. Rất là sáng luôn. Rồi như vậy cái sản phẩm đầu tiên là bóng H8. Đây, H8 ok này, đủ. Như vậy hai sản phẩm đủ này, hơi đấy. Rồi, chúng ta sẽ đến với cái sản phẩm tiếp theo. Lại một cái đèn nữa anh em ạ, đèn halogen cho xe hơi. Đèn này là đèn 13.000, 12V cũng 35W. Trời ơi, chắc là con này, chắc là hộp này anh ạ. Chả có nhãn mác gì luôn, F02 cái gì à. Màu xanh em ạ. Ui, chất lòi. Cái này giống kiểu đèn cho xe máy thôi. Rồi, cái này mình sẽ thử luôn nhá. Thằng này vẫn phải dùng nguồn máy tính nha anh em. Hoặc là các bạn dùng ắc quy. Nên mình không ắc quy, mình sẽ chơi bóng này. Sáng nhá. Sáng nhưng mà khá yếu anh em ạ. Rồi như vậy con đèn cho xe máy này ok được, nhưng mà sáng hơi yếu, hơi mờ. Chúng ta sẽ đến cái này giá 13.000. Ở ngoài mua chắc chỉ có 10.000 thôi. Tiếp theo là chúng ta sẽ có một cái dung dịch bảo vệ màn hình. Dung dịch bảo vệ màn hình H7. Chắc là cái này. Nó là Nano Technology. Cái này 14.700. Đây, Nano Technology. Cái này có bóc ra được không nhỉ? Đây có cái vết này chắc là bóc ra được anh ạ. Đây bóc ra được không?
Thôi chả bác ra đây. 1 ml. Cái này nó như kiểu cái kính cường lực, nhưng mà không phải là kính cường lực dán, mà nó là kính cường lực dạng lỏng nha anh em. Rồi 17.000 đố. Chúng ta sẽ đến với tiếp theo là 8 miếng dán phản quang dành cho xe đạp xe máy. Không có rồi anh em ạ. Ở đây mình chả thấy cái miếng dán phản quang đâu hết. Không có này. Không có miếng dán phản quang nhá. Như vậy là mình bị thiếu cái này rồi. 6.500. Mua xem mua mấy miếng. Máy khoác mua có 1 miếng không ạ? Mất có 6.500 thôi. Rồi tiếp theo chúng ta sẽ đến với đèn led 3014. Chắc là con này. Đây, con này chắc là con này. 3014. Chả cái mã gì luôn anh ạ. Con này là led gắn sau xe ô tô. Kiểm đủ đã. Đủ. Có con này. Băng keo cách nhiệt 20mm 33m 29.000. Đây chắc là cái băng keo này anh em. Cái này là keo cách nhiệt đấy. Cái này trên điện thoại người ta dùng rất là nhiều, hoặc là trong các cái về chế cháo sẽ dùng cái này nhiều. Cái này thì đủ này, 29.300. Rồi, sản phẩm cuối cùng là đèn pha xông hơi. Đèn pha xông hơi chắc là con này. Con này có 5.700 thôi. Đèn pha xông hơi 5050. Và hết rồi. Như vậy thì với cái đơn hàng này thì mình thấy rằng chúng ta bị thiếu mất cái miếng 8 dán phản quang này. Mất 6.500 anh em ạ. Đấy. Cứ dấu hiệu là đây, cái đơn hàng mà anh em thấy này, có dán bằng dính lạ là anh em sẽ phải quay lại video clip hoặc là chụp lại ảnh. Cái này mình sẽ gửi lại cái trường hợp này cho Shopee, và thông tin chi tiết về cái vụ kiện cáo như này thì mình sẽ làm ở video sau. Rồi một lần nữa cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip, và nếu thấy video hay về ý nghĩa thì các bạn nhớ like, subscribe của kênh và chờ đón các video tiếp theo nha.